Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 226, sự xuất hiện của kiếm đấu la Trần Tâm với khí thế ngút trời như tiếp thêm sức mạnh cho đội quân Thiên Đấu Đế Quốc. Đồng thời, cử bảo thần quang hộ thể của chiếc Vinh Vinh đã phát huy ra hết thảy năng lực của nó. Giờ khắc này đây, mỗi một người trong đám thất quái sau khi được nàng phụ trợ đều có năng lực tương đương với phong hào đấu la. Lúc này, Quan Long Nguyên Soái đã nóng lòng muốn tốc chiến tốc thắng, nhưng là đại sư vẫn đang chờ đợi một cơ hội nào đó cho Đường Gia Quân phát huy hết khả năng của mình. Trên chiến trường tàn khốc, đám thất quái cùng Độc Cô Bác và Dương Vô Địch phân đan chiến đấu kịch liệt, cuộc chiến thoạt nhìn chưa thể đi đến hồi kết. Bỉ Đông cùng Đường Tam ở trên không trung vẫn đang đối đầu gay gắt, trong lúc hồn kỹ thứ 6 chói mắt khắp huyết ma chu của võ hồn tử vong chu hoàng của nàng sắp sửa đâm trúng người Đường Tam, cũng là lúc ra cắt thần nỏ đồng thời bắn ra. Không đợi Đường Tam né tránh, hành động của Bỉ Đông cũng trở nên chậm chạp một chút, trong mắt tràn đầy sự kinh ngạc. Cơ hội như vậy, Đường Tam làm sao mà bỏ qua, hắn nhanh chóng phóng thích sát thần lĩnh vực, đẩy lùi lĩnh vực của Bỉ Đông, nhưng cơ hội đó, ấn ký khải thần cũng sáng lên. Lúc này, rốt cuộc có thể thở được một hơi, Hoàng Kim Tam xoa kích đảo qua một vòng trước người, dựa vào thế phòng ngự của Vô Địch Phong Ba, tạo nên một vòng kim sắc hóa giải khớp huyết ma chu đâm tới của Bỉ Đông. Trong tiếng nổ ầm ầm, trên mặt Đường Tam phát ra một đạo thần quang mãnh liệt, đã có thể sử dụng bản thể Hải Thần Tam xoa kích, hắn ngăn chặn Bỉ Đông không còn khó khăn như lúc trước. Chỉ thấy ở giữa không trung, hai hư ảnh to lớn xuất hiện phía sau lưng Đường Tam và Bỉ Đông, một bên là Hải Thần khí chất thanh cao, bên còn lại là La Sát Thần thập phần hung ác. Hải Thần Tam xoa kích tạo nên từng vòng quầng sáng kim sắc bay về phía Bỉ Đông, bao trùm lên người nàng. Chứng kiến quầng sáng kim sắc này, Bỉ Đông không khỏi biến sắc. Lần trước trong tinh đấu đại xâm lâm, đúng là chúng phải nó mới bức bách khiến nàng không thể không sử dụng hồn kỹ thứ 9, bất tử chi thân. Mặc dù như vậy, bản thân cũng vẫn bị thương không hề nhẹ. Bởi vậy, mắt thấy Vô Địch Phong Ba của Hải Thần Tam xoa kích của Đường Tam xuất ra, Bỉ Đông chợt dừng lại trên không trung một chút, hai tay vung lên, quang mang màu tím đen chói mắt ngưng tụ trước người, đem thân thể của nàng hoàn toàn bảo vệ ở bên trong. Trong khóe miệng Đường Tam thoáng lên một nụ cười, lúc đầu có thể vây khốn Bỉ Đông không phải là lực lượng của hắn mà là Hải Thần chi lực. Mà hồn lực của hắn khác biệt khá xa so với Bỉ Đông, Vô Địch Phong Ba mặc dù có cơ hội thành công nhưng không thể nghi ngờ là rất nhỏ, thế nhưng hắn đương nhiên sẽ không làm chuyện vô nghĩa. Từng vòng quang sáng kim sắc đang bay về phía Bỉ Đông đột nhiên tản ra hai bên, chia ra bao phủ vị phong hào đấu la đang là đối thủ của Tiểu Vũ cùng với Độc Cô Bác bên kia. Cùng lúc đó, hồn hoàn thứ tư trên người Đường Tam cũng chợt sáng lên, 9 đạo kim quang cùng lúc từ dưới mặt đất chui ra, dưới chân mỗi người trong 9 người bên phía Bỉ Đông đều xuất hiện một cái lồng giam kim sắc, vậy bọn họ trong đó. Mắt thấy quần sáng Vô Địch Phong Ba bay đi hướng phong hào đấu la, hai bên bao vây lại, trong mắt Bỉ Đông phát ra quang mang làm cho người ta sợ hãi. Hồn lực mãnh liệt ba động sôi trào tới đỉnh điểm, trong chớp mắt, quang mang màu tím đen đã biến thành màu xanh sẫm. Trên cái hồn hoàn sắp xếp chỉnh tề đã phóng xuất ra, võ hồn thứ hai của nàng là Phệ Hồn Chu Hoàng chính thức được phát động. Hai cái cảm màu xanh ngọc bích thật lớn trong chớp mắt khép lại cùng một chỗ, một đạo quang nhiệt kinh thiên màu xanh biếc chém thẳng về phía Đường Tam. Một cách này, Bỉ Đông đã đem toàn bộ hồn lực của mình rót vào trong đó. Lực áp bách thật lớn khiến cho tâm phế Đường Tam dường như muốn nổ mạnh. Cho dù là đem Hải Thần Tam xoa kích hoành đến trước ngực cũng không có cách làm suy yếu lại cảm giác này. Tam xoa kích liên tiếp huyễn hóa ra mấy cái quầng sáng kim sắc đều bị cự nhận màu xanh ngọc bích chém thành hai nửa. Lúc này, Đường Tam mới thực sự hiểu rằng hắn và nàng có sự chênh lệch lớn đến nhường nào. Quang mang lóe sáng, trong chớp mắt, kim quang trên Hải Thần Tam xoa kích đã bốc lên đến cực hạn. Sau khắc này, hắn đem tất cả năng lượng của bản thân toàn bộ rót vào thần khí trong tay. Trong mắt Bỉ Đông lúc này đã tràn ngập quang mang độc ác. Đối mặt với thức thứ ba, nhất khứ bất phản trong Hoàng Kim Thập Tam kích, nàng lại làm ra một hành động làm cho Đường Tam cực kỳ hoảng sợ, đồng thời ánh mắt lộ vẻ tuyệt vọng. Võ hồn chân thân của Bỉ Đông đang là Phệ Hồn Chu Hoàng lại lần nữa đột ngột trở thành Tử Vong Chu Hoàng, đồng thời hồn hoàn thứ 9 trong nháy mắt lóe sáng. Một kích này của Bỉ Đông chính là một trong những hồn kỹ cường đại nhất của nàng, cũng là một trong những kỹ năng cường đại nhất của võ hồn Phệ Hồn Chu Hoàng, không gian tê liệt chi tâm nguyên trảm. Xa xa đám thất quái thấy một màn này cũng phải chậm lại một nhịp, dù rất muốn chạy lại cứu trợ nhưng là vẫn bị đối thủ cầm chân khiến bọn họ đều không có cơ hội. Liệu rằng Đường Tam sẽ dùng cách gì để đối phó với kỹ năng cường đại nhất của Bỉ Đông? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.